Câu chuyện sự khôn ngoan không nằm ở việc luôn đúng. Cậu bé ngồi bên bàn học, ngước lên hỏi cha mình, cha ơi, cha có phải lúc nào cũng đúng không? Người cha nhìn con cười nhẹ, rồi nói, cha đã trải qua nhiều kinh nghiệm, nên thường thì đúng. Cậu bé gật đầu rồi tiếp tục hỏi, vậy, tại sao ông Einstein lại nói rằng không có gì là tuyệt đối, kể cả sự đúng? Người cha ngẫm nghĩ một lúc, rồi đáp, ông ấy là thiên tài, con ạ, có lẽ những điều ông nói cao siêu hơn cha. Cậu bé mỉm cười, hỏi tiếp, vậy nếu người ta cứ tin mình luôn đúng, liệu có phải họ sẽ bỏ lỡ những điều cao siêu ấy không? Người cha im lặng, nhận ra rằng đôi khi những điều lớn lao không đến từ việc luôn đúng, mà từ việc dám chấp nhận mình có thể sai và học hỏi thêm. Bài học rút ra, đúng hay sai không quan trọng bằng việc luôn cởi mở học hỏi, vì chỉ khi ta sẵn lòng nhận ra giới hạn của mình, ta mới có thể vượt qua chúng. Câu chuyện giá trị của khả năng nằm ở nơi nó thuộc về. Một ngày nọ, có một cậu bé đứng nhìn chiếc thuyền nhỏ đang neo đậu bên bờ biển. Cậu hỏi người thợ đóng thuyền gần đó, chú ơi, tại sao những chiếc thuyền này lại có cánh buồm to như vậy? Người thợ mỉm cười, trả lời, cánh buồm to giúp thuyền đón gió tốt hơn, để thuyền đi nhanh hơn trên biển. Cậu bé tò mò hỏi tiếp, vậy tại sao thân thuyền lại có hình dáng cong cong thế ạ? Người thợ kiên nhẫn giải thích, thân thuyền cong giúp nó lướt trên mặt nước dễ dàng hơn và không bị chìm. Cậu bé ngẫm nghĩ một lát, rồi hỏi thêm, vậy tại sao thuyền không bay lên trời như diều, dù có cánh buồm lớn thế kia? Người thợ cười lớn, vì thuyền sinh ra là để bơi trên mặt nước, không phải để bay trên trời. Đúng chỗ, đúng hoàn cảnh, thuyền sẽ phát huy hết khả năng của mình. Cậu bé gật gù, nhìn chiếc thuyền và nói, vậy ra mỗi thứ đều có nhiệm vụ riêng của nó, và chỉ khi ở đúng nơi, nó mới làm được những điều đặc biệt. Bài học rút ra, mỗi kỹ năng, khả năng của chúng ta đều có giá trị, nhưng chỉ khi chúng ta tìm được môi trường phù hợp, chúng mới thực sự tỏa sáng. Không phải tất cả mọi thứ có thể áp dụng ở mọi nơi. Câu chuyện, để sức mạnh thực sự không cần phải nói. Một ngày nọ, trong một khu rừng xa xôi, người thợ săn lão luyện bị gãy cung trong lúc đi săn. Ông tìm đến một vị thần rừng để xin được ban cho một cây cung mới. Vị thần trao cho ông 2 cây cung và bảo, một cây rất mạnh mẽ, còn cây kia không có sức lực gì. Ngươi hãy chọn một trong hai. Người thợ săn cầm lên một cây cung và hỏi, cây này có mạnh không? Ngay lập tức, cây cung lên tiếng, ta là cây cung mạnh mẽ nhất, ngươi sẽ không bao giờ thất vọng nếu chọn ta. Người thợ săn mỉm cười, đặt cây cung xuống và chọn cây còn lại. Cây cung này không nói gì cả. Khi ông kéo dây cung thử, cây cung phát ra âm thanh chắc chắn và mạnh mẽ. Ông thợ săn biết mình đã chọn đúng. Người thợ săn quay lại và nói với vị thần, chỉ có kẻ yếu kém mới vội vàng chứng minh bản thân, còn kẻ mạnh thực sự không cần phải khoe khoang. Bài học, người thật sự có giá trị và năng lực không cần phải vội và chứng minh bản thân. Sự kiêu ngạo và lời khoe khoang thường là dấu hiệu của sự trống rỗng bên trong khi sức mạnh thật sự luôn lặng lẽ và tự nhiên thể hiện qua hành động. Câu chuyện, để tự mình gieo trồng hy vọng. Ngày xưa, có một người nông dân chăm chỉ sống ở làng quê, ông trồng rất nhiều cây ăn quả. Một hôm, ông phát hiện ra một cây lớn trong vườn đã chết khô, cành lá xơ xác không còn xanh tươi như trước. Buồn bã, ông đến gặp một vị ẩn sĩ trên núi để nhờ giúp đỡ. Người nông dân nói, thưa ẩn sĩ, cây của tôi đã chết khô, dù tôi đã tưới nước và chăm sóc hàng ngày. Xin ngài giúp tôi cứu nó được không? Vị ẩn sĩ mỉm cười, chỉ vào cây khô bên cạnh và hỏi, ngươi có thấy cây này không? Nó đã khô héo từ lâu. Ta không thể làm cho nó sống lại được. Nhưng ngươi có thể trồng một cây mới. Người nông dân thở dài, tôi không biết liệu mình có thể làm gì khi cây cối trong vườn cứ chết dần. Ẩn sĩ nhẹ nhàng đáp, ngươi chỉ cần bắt đầu lại. Đôi khi không phải cứu lấy thứ đã mất, mà là tạo ra thứ mới.
Nếu ngươi tiếp tục ngồi đây mà than thở, không cây nào sẽ tự mọc lên. Người nông dân suy ngẫm lời của ẩn sĩ, trở về nhà và bắt tay vào việc trồng một cây mới. Ngày qua ngày, ông chăm sóc cây cẩn thận, và cuối cùng, cây non lớn lên mạnh mẽ hơn cây cũ. Nhìn cây xanh tốt, người nông dân hiểu rằng không ai ngoài chính bản thân mình có thể thay đổi tình cảnh. Một hôm, có người bạn ghé thăm, thấy vườn cây tươi tốt, người bạn hỏi, ông đã nhờ ai giúp để hồi sinh cả khu vườn này? Người nông dân mỉm cười, đáp, tôi không cần ai giúp cả, tôi tự trồng những cây mới. Bài học, trong cuộc sống, khi đối mặt với thất bại, đừng mãi mong chờ sự giúp đỡ từ người khác. Sự thay đổi và phát triển thực sự đến từ chính đôi tay và nỗ lực của bạn. Không phải ai cũng có thể giải quyết mọi khó khăn của bạn, nhưng bạn luôn có sức mạnh để tự bắt đầu lại. Câu chuyện về chiến thắng chính mình. Có một cậu bé rất yêu thích chạy bộ, nhưng cậu chưa bao giờ giành chiến thắng trong bất kỳ cuộc thi nào. Một ngày kia, trường của cậu tổ chức một cuộc thi chạy lớn, cậu bé quyết tâm tham gia. Mẹ cậu biết rằng con trai mình không phải là người nhanh nhất, nhưng bà vẫn ủng hộ con cố gắng hết sức. Ngày diễn ra cuộc thi, cậu bé đã chuẩn bị rất kỹ, nhưng đến nửa chặng đường, cậu dần bị các bạn khác bỏ xa. Khi cuộc thi kết thúc, cậu về đích trong nhóm cuối cùng. Nhìn thấy con trai thở dốc và đầy mồ hôi, mẹ cậu đến gần, lo rằng cậu sẽ thất vọng. Nhưng trái với suy nghĩ của mẹ, cậu bé chạy đến ôm mẹ, khuôn mặt rạng rỡ đầy tự hào. Mẹ ơi, mẹ có biết điều tuyệt vời gì vừa xảy ra không? Mẹ cậu mỉm cười và hỏi, điều gì vậy con yêu? Cậu bé phấn khích trả lời, con không phải người về cuối đâu mẹ. Con đã chạy nhanh hơn chính mình lần trước. Cậu bé tiếp tục kể về cảm giác tuyệt vời khi thấy mình tiến bộ dù không phải là người về nhất. Mẹ cậu nhận ra rằng con trai mình đã học được điều quan trọng, chiến thắng không chỉ nằm ở việc vượt qua người khác, mà còn là vượt qua chính mình. Bài học, người lạc quan luôn tìm thấy niềm vui và ý nghĩa trong những bước tiến dù nhỏ bé, trong khi người bi quan chỉ nhìn thấy thất bại. Thành công không phải lúc nào cũng là về đích đầu tiên, mà là việc vượt qua những giới hạn của bản thân mỗi ngày. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.